잠깐 같이 기도드리겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 사랑과 은혜가 충만하신 살아계신 우리 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời. Ngài là Cha của chúng con, Ngài là đấng hàng sống và là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 주님께서 저희들을 구원해 주시기 위해서 십자가에서 피 흘려 주심으로 말미암아 저희들이 구원받고 소망 가운데 살 수 있도록 은혜 베풀어 주심 너무나 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa biết bao nhiêu bởi vì để cứu chuộc chúng con mà Ngài đã phải chịu chết ở trên thập tự giá, đổ hết huyết báu của Ngài ở trên thập tự giá để xóa hết mọi tội lỗi của chúng con và cứu chuộc chúng con đời đời. Và không những thế, Ngài còn ban cho chúng con ân điển to lớn, đó là được ở trong hội thánh thân thể của Chúa và ban cho chúng con có niềm hy vọng ở nơi vương quốc thiên đàng. 오늘 하노이 교회 형제 자매님들과 잠깐이나마 이렇게 교제할 수 있도록 은혜 베풀어 주신 주님께 감사드립니다. Và ngày hôm nay chúng con cũng xin dâng lời cảm tạ Chúa của chúng con bởi vì Ngài đã cho phép chúng con dù là khoảng thời gian ngắn thôi nhưng mà chúng con lại có được cái thời gian như thế này để có thể cùng thông công với các anh chị em hội thánh ở Hà Nội. 하나님께서 이곳에 교회를 세워 주셨음에 김남호 선교사님을 중심으로 복음이 활발하게 전해질 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. Chúa ơi, bởi vì Chúa đã xây dựng hội thánh tại khu vực Hà Nội như thế này, và nên là nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ xây dựng để hội thánh Hà Nội luôn lấy thầy sáng làm trọng tâm, để tiện thông qua hội thánh Hà Nội mà tin lành sẽ càng được truyền ra một cách hoạt bát, linh hoạt hơn nữa. 선교사님에게 지혜와 능력을 주시고 또 교회를 든든히 세워갈 수 있도록 하나님께서 도와주셨기를 바랍니다. Chúa, chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài hãy ban sự khôn ngoan năng lực cho thầy sáng để thông qua thầy sáng mà thầy có thể xây dựng được hội thánh Hà Nội càng ngày càng trở nên vững chắc hơn nữa. 이곳에 구원받은 우리 형제 자매님들이 정말 주님의 복음과 함께 능력껏 살아갈 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp đỡ để ở tại nơi đây những anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi của Chúa có thể có được cái sự khôn ngoan và năng lực để có thể làm được công việc của Chúa một cách mạnh mẽ tại nơi đây. 비록 우리에게는 능력이 없지만은 주님의 능력으로 말미암아 하나님의 나라가 확장될 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. Chúa ơi, mặc dù chúng con không có năng lực, thế nhưng mà nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ cho chúng con, vì Ngài là đấng có năng lực. Xin Chúa hãy ban cho chúng con năng lực của Chúa, sự khôn ngoan của Chúa để chúng con có thể mở rộng vương quốc của đời trời tại chính nơi đây. 이곳에 많은 영혼들을 저희들에게 맡겼음에 저희들이 충성을 다해서 주님과 함께 복음 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Bởi vì Chúa đã ban cho chúng con nhiều những linh hồn ở tại nơi đây rồi, nên nguyện xin Chúa hãy đồng hành cùng với chúng con, ban cho chúng con có quyền năng của Đức Thánh Linh để chúng con có thể truyền ra tin lành của Chúa cho những linh hồn đó. 오늘 우리 봉사자 형제 자매들에게 꼭 필요한 말씀으로 하나님 전해 주시옵기를 바랍니다. Chúa, chúng con mong muốn là vào thì giờ thông công toàn thể ban phục vụ của hội thánh Hà Nội ngày hôm nay thì nguyện xin Chúa hãy ở cùng với chúng con và dạy dỗ cho chúng con lời của Chúa thực sự đầy dẫy ân điển và cần thiết cho từng người chúng con. 그래서 우리가 말씀을 의지하고 행하는 자들이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể trở thành những người có thể vâng phục và làm theo đúng như lời của Chúa. 이 시간 모든 것을 주님께 의지하며 우리를 사랑하시는 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Ở mọi thì giờ này đây, chúng con xin giao phó lên cho Chúa và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 자, 성경 베드로전서 1장 22절 말씀을 찾아보시겠습니다. Chúng ta mở sách Phi-e-rơ nhất đoạn 1 câu 22. Phi-e-rơ nhất đoạn 1 câu 22. 베드로전서 1장 22절 한 절만 우리 다 같이 함께 읽어보도록 하겠습니다. Sách Phi-e-rơ nhất đoạn 1 câu 22 là một câu thôi nên tất cả chúng ta cùng đọc với nhau nha. Nhờ vâng phục chân lý, anh em đã thành tẩy linh hồn mình để có được tình huynh đệ chân thành. Hãy hết lòng yêu thương nhau tha thiết. 어느 선교사 가족이 그 아프리카에서 이렇게 사역을 하고 있었습니다. Và có một gia đình của một nhà truyền giáo nọ thì đang làm công việc của Chúa ở tại khu vực châu Phi ạ. 어느 날 그 선교사 아들이 뒤뜰에서 이렇게 뛰어놀고 있는데 갑자기 아빠가 급한 목소리로 아이를 불렀어요. Một ngày nọ thì con trai của nhà truyền giáo này thì đang chơi đùa chạy nhảy ở bên nhà của hàng xóm. Thế nhưng đột nhiên người cha lại kêu thế nhưng mà người con trai đột nhiên lại kêu cha với cái tiếng kêu rất là khẩn thiết ạ. 얘야 얼른
빨리 땅에 엎드려 그랬어요. Người cha đã kêu con một cách khẩn thiết và gấp gáp như thế này ạ. Con hãy nhanh chóng sấp mặt xuống dưới đất. 그 아이는 아무 대꾸도 하지 않고 이렇게 즉각적으로 땅에 엎드렸습니다. Và cái đứa con đó thì đã không có chần chừ do dự mà đã ngay lập tức ngay trực giác lúc đó là đã sấp mặt mình xuống đất luôn ạ. 이제 빨리 기어서 내게로 와 그랬어요. 빨리 기어서 내게로 오라고. Và con hãy bò nhanh đến với phía của cha. 아이는 시키는 대로 막 기어서 옵니다. Và đứa con đó thì nghe theo đúng như lời của cha nói với mình như vậy và liên tục bò thật nhanh đến phía cha của mình ạ. 일어나서 나에게 빨리 뛰어와 그랬어요. 아버지가. Rồi sau đó thì người cha nói là con hãy đứng dậy đi rồi nhanh chóng chạy đến với phía cha. 그래서 그 아이가 아버지 품으로 딱 안겼어요. Và sau đó thì người cha đã ôm chầm lấy đứa con của mình. 그리고 나서 và sau đó- 자기가 있었던 나무 위를 보니까 5m나 되는 이 그 독사가 나무가지에 딱 걸려 있는 거예요. Đó là bởi vì khi mà đứng rồi nhìn thấy thì nhìn trên cái cây thì có một con rắn độc nó đang treo lơ lửng ở trên cái cây ạ. 만약에 그 아이가 짜증내고 자, 지금 놀고 있는데 당장 가야 하냐고 이렇게 했으면 어떻게 됐을까요? Giả sử nếu như lúc đó cái đứa con lại tức giận, bực bội rồi cãi lại rằng con đang chơi như này mà còn bắt con đi về như vậy làm gì thì sẽ ra như thế nào ạ? 이처럼 즉각적인 순종은 믿음과 사랑의 증거인 겁니다. Cái việc mà vâng phục một cách ngay lập tức trực giác như vậy thì đó chính là cái chứng cớ cho cái đức tin và tình yêu thương đấy ạ. 그래서 주님의 말씀에 즉각적으로 순종하는 게 복입니다. Thế là cái việc mà vâng phục lời của Chúa một cách trực tiếp, trực giác như vậy thì đó chính là phước đấy ạ. 우리가 진리의 말씀에 순종해서 우리가 구원을 받았잖아요. Chẳng phải là nhờ lời của chân lý mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi hay sao ạ? 구원을 받고 나서 무엇을 준다고 우리에게 약속했습니까? Sau khi nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Trời đã hứa với chúng ta là Ngài sẽ ban cho chúng ta cái gì ạ? 자유를 준다고 그랬습니다. Chúa đã hứa là Chúa ban cho chúng ta sự tự do ạ. 그래서 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라 그랬잖아요. Thế là chẳng phải là trong sách Kinh Thánh đã nói rằng các con sẽ biết đến chân lý và chính chân lý sẽ giải phóng các con đúng không ạ? 그런데 로마서 6장에 보면은 이 Nhưng mà 복음에 trong- 순종치 아니하였다는 말이 나와요. Nhưng mà trong sách Roma đoạn 10 câu 16 thì lại có xuất hiện cái cụm từ là không vâng phục tiền lành ạ. 로마서 10장 16절을 보시겠습니다. Chúng ta mở sách Roma đoạn 10 câu 16 ạ. 10장 16절에 15절부터 보시겠습니다. Đọc từ câu 15 trước ạ. 보내심을 받지 아니하였으면 어찌 전파리요 기록된 바 아름답도다 좋은 소식을 전하는 자들이여 파리여 함과 같으니라. 그러나 저희가 다 복음을 순종치 아니하였도다. Nếu chẳng có ai được sai đi thì làm sao rao giảng, như có lời chép bàn chân của những người truyền rao tin lành thật xinh đẹp biết bao, nhưng không phải mọi người đều vâng theo tin lành đâu. Chính Ê-sai đã nói: lạy Chúa, ai chịu tin lời chúng con rao giảng. 주님이 그 이스라엘 땅에서 복음을 이렇게 쭉 전했는데 이스라엘 사람들이 이 복음에 순종치 아니하였다 그랬어요. Trong cái câu như thế này thì đang nói rằng Đức Chúa Giêsu thì đã đi khắp đất Israel để truyền rao tin lành của Chúa. Thế nhưng là những người dân Israel thì lại không có ai vâng theo tin lành đó ạ. 이게 나중에 알고 나면요, 이게 얼마나 놀라운 사실인지를 알 겁니다. Nhưng mà sau này khi mà tìm hiểu rồi thì sẽ biết được rằng đây là một cái sự thật đáng kinh ngạc biết bao nhiêu ạ. 그 요한복음 1장도 한번 Chúng ta cũng 찾아보시죠. mở sách Giăng, 요한복음 1장 sách Giăng đoạn 1 ạ. 구절 말씀부터 제가 읽어드리겠습니다. Từ câu 9 ạ, mục sư sẽ đọc cho. 참빛 곧 세상에 와서 각 사람에게 비치는 빛이 있었나니 그가 세상에 계셨으며 세상은 그로 말미암아 지은 바 되었으되 세상이 그를 알지 못하였고 자기 땅에 오매 자기 백성이 영접지 아니하였으나. Đây là ánh sáng thật đã đến thế gian để soi sáng mọi người. Ngôi lời ở trong thế gian và thế gian đã được tạo dựng bởi Ngài, nhưng thế gian không nhận biết Ngài. 이 세상을 창조한 창조주께서 이스라엘 땅에 오셨는데요.
예수님을 안 받아들인 거예요. Đấng mà đã sáng tạo ra trời và đất, đã sáng tạo ra vũ trụ như thế này, đã đến trên đất Israel như vậy. Thế nhưng mà dân Israel lại không có chào đón đấng đó à? 세상에 이보다 더 놀라운 사건이 어디 있습니까? Ở trên thế gian này làm gì có một cái chuyện nào đáng kinh ngạc hơn cái vụ việc này ạ? 근데 12절에 보시면 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 그랬어요. Nhưng mà trong câu 12 thì đã nói rằng nhưng bất cứ ai tiếp nhận Ngài, tức là tin danh Ngài, thì Ngài ban cho họ quyền trở nên con của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 정말 받아들이고 안 받아들이는 거에서 영원한 운명이 바뀌어지잖아요. Thế là cái việc mà tùy theo cái việc mà mình tiếp nhận hay là mình không tiếp nhận thì cái vận mệnh đời đời của mình sẽ được thay đổi mà, đúng không ạ? 그러니까 구원받고 나서도 말씀에 순종치 아니하면 넘어지게 돼 있어요. Thế nên trong sách Kinh Thánh cũng đã nói rồi ạ, dù đã nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi á, nếu như không có vâng phục theo lời của Chúa thì cũng sẽ bị vấp ngã. 그리고 예수님하고 부딪히는 사람은 산산이 깨어진다고 돼 있습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh còn nói rằng những ai mà va chạm với Đấng Christ Jesus ạ, thì sẽ 산산이 부서진다고. thì ngay cả các núi cũng sẽ bị sụp đổ. 그러니까 사무엘상 2장에도 보면 하나님께 대적하는 사람은 산산이 부서진다고 돼 있어요. Thế trong sách Samuel nhất đoạn 2 thì đã có cái lời Kinh Thánh nói rằng những ai mà chống nghịch lại Đức Giê-hô-va thì các núi cũng sẽ bị sụp xuống ạ. 그 베드로전서 2장을 한번 Ta mở sách 보시겠습니다. Phi-rơ nhất đoạn 2. 2장 6절 말씀부터 제가 읽어드리겠습니다. Phi-rơ nhất đoạn 2 từ câu 6 một sư sẽ đọc. 경에 기록하였을 때 보라 내가 택한 보배롭고 요긴한 모퉁이 돌을 시온에 두노니 예수님이죠. 저를 믿는 자는 부끄러움을 당치 아니하리라 하였으니 그러므로 믿는 너에게는 보배이나 믿지 아니하는 자에게는 건축자의 버린 그 돌이 모퉁이 돌이 되고 또한 부딪히는 돌과 거치는 반석이 되었도다 하니라. 저희가 말씀을 순종치 아니함으로 넘어지나니 이는 저희를 이렇게 정하신 것이라. Vì Kinh Thánh chép, này ta đặt tại Sion một hòn đá góc nhà đã được chọn lựa và quý trọng. Ai tin đá ấy sẽ không bị hổ thẹn. Vậy với anh em là người đã tin thì Ngài là quý giá, nhưng với những kẻ không tin thì hòn đá bị thợ xây loại ra đã trở nên đá góc nhà và là hòn đá gây cho vấp chân, tảng đá làm cho vấp ngã. Họ bị vấp ngã vì không vâng giữ đạo như đã định sẵn cho họ rồi. 그러니까 예수님하고 부딪히면 저희의 말씀을 순종치 아니함으로 넘어지나니 이는 저희를 이렇게 정하신 것이라 그랬어요. Ở trong này thì đã nói rồi đúng không ạ? Nếu như mà ai mà va chạm với Đức Chúa Giêsu như vậy thì sẽ bị vấp ngã vì không có vâng phục theo lời của Chúa như vậy ạ. Và trong này thì đã nói rằng bị như vậy là đã định sẵn cho họ rồi. 그래서 그 말씀에 순종치 아니하면요 신앙생활이 잘 될 리가 없습니다. Thế nên là không có vâng phục lời của Chúa thì không có lý nào đời sống đức tin lại được trưởng thành. 말씀에 순종치 아니하면 언젠가는 반드시 넘어지게 돼 있어요. Nếu như không vâng phục lời của Chúa thì bất cứ lúc nào cũng có thể bị vấp ngã đấy ạ. 구약 시대 사울은 정말 처음에는 겸손하고 말씀대로 했습니다. Nhân vật Sau-lơ của thời đại Cựu Ước thì ban đầu rất là vâng phục lời của Chúa. 그런데 한 2년 지나고 나서는 자기 생각대로 하는 겁니다. Nhưng mà 2 năm sau thì lại làm theo những cái điều mà mình suy nghĩ ạ. 그래서 38년을 그렇게 살았어요. Thế là Sau-lơ thì đã sống như vậy trong suốt 30 năm trời. 왕을 40년 했는데 2년 잘하고 38년을 넘어지는 생활을 했습니다. Tức là gì? Làm vua cai trị 40 năm đấy. Thế nhưng mà chỉ 2 năm làm vâng phục lời của Đức Chúa Trời thôi. Còn 38 năm còn lại thì không vâng phục lời của Đức Trời nên đã bị vấp ngã đấy ạ. 그래서 제명에 못 살고 하나님이 데려가 버렸잖아요. Thế bởi vì đã sống không có đúng đắn như vậy nên Đức Chúa Trời đã đưa Sau-lơ đi mà, đúng không ạ? 그런데 진리에 순종하면 영혼이 깨끗해져요. Nhưng mà nếu như vâng phục chân lý, vâng phục lời chân lý thì linh hồn sẽ được thanh sạch ạ. 여러분들 처음에 구원받았을 때 그 깨끗한 영혼을 주님 만날 때까지 가지고 가고 싶잖아요. Chẳng phải là mọi người cũng mong muốn mình có thể mang theo cái linh hồn thanh sạch của mình vào cái khoảnh khắc mình nhận được sự cứu rỗi vào ban đầu hay cho đến lúc mà gặp Chúa hay sao ạ? 근데 다윗이
그런 사람입니다. Nhưng mà David là một người đã sống như thế vậy đấy ạ. 잠깐 동안은 그 죄를 졌지만은 다시 돌이키고 끝까지 그것을 잃지 않고 간 사람이에요. David là một người mặc dù đã tạm thời phạm tội lỗi như vậy thôi, thế nhưng mà sau đó thì đã ăn năn và đã giữ cái tấm lòng thanh sạch đó cho đến cùng, đến tận lúc đi gặp Chúa. 그래서 그 족장 시대에 그 기준을 누구를 삼았냐면 다윗을 삼았습니다. Thế là vào cái thời đại các tộc trưởng á, thì ai là người giữ cái cột trụ đó ạ? 다시 말씀해주세요. 족장 시대에 기준을 다윗으로 삼았습니다. Thế là vào cái thời đại các tộc trưởng, các bộ tộc á, thì đã lấy cái điều gì làm tiêu chuẩn ạ? Đã lấy David làm tiêu chuẩn đấy ạ. 그러니까 성경에 다윗과 같았다, 다윗과 같지 않았다 이게 기준인 거예요. Thế là trong sách Kinh Thánh chúng ta xem thì chúng ta sẽ thấy được rằng cái tiêu chuẩn ở đây đó là Chúa đã lấy dựa trên tiêu chuẩn là David, là giống như David ạ. 오늘 본문 베드로전서 1장 22절 한번 다시 보시겠습니다. Chúng ta xem lại cái câu Kinh Thánh gốc ngày hôm nay là sách Phi-e-rơ nhất đoạn 1. 너희가 진리를 순종함으로 너희 영혼을 깨끗하게 하여 그렇게 돼 있어요. 1장 22절 베드로전서. Ở đoạn 1 câu 22 đó, nhờ vâng phục chân lý anh em đã thanh tẩy linh hồn mình để có được tình hình đệ chân thành. 그래서 하나님께서 이 말씀을 주셨는데 이 복음의 말씀, 진리의 말씀에서 순종하면 사람의 영혼이 깨끗해집니다. 끝까지. Đức Chúa Trời thì đã ban cho lời của chân lý rồi, và lời của chân lý này chính là lời của tin lành ạ. Thế nên nếu như mà con người vâng phục theo lời của chân lý, lời của tin lành này, thì linh hồn của người đó sẽ luôn được thanh sạch ạ. 그래서 그것이 계속 깨끗해지기 위해서는 주 안에 그리스도 안에 있어야 되는 거예요. Thế để cho cái linh hồn thanh sạch đó của mình sẽ luôn giữ được cái sự thanh sạch đó thì cần phải luôn ở trong Chúa, nghĩa là phải luôn ở trong đấng Christ đấy ạ. 그래서 요한복음 15장에 보면 주 안에 거하라 그렇게 돼 Thế 있잖아요. chẳng phải là trong sách Giăng đoạn 15 thì đã nói rằng hãy cứ ở trong ta hay sao ạ? 그러니까 그 안에 거했을 때 깨끗하게 유지되는 겁니다. Thế chỉ cần khi mà ở trong Chúa như thế vậy thôi thì cái sự thanh sạch này sẽ liên tục được duy trì ạ. 그 앤드류 머레이라는 사람이 이런 얘기를 했어요. Và có một người tên là 앤드류 머레이. Andrew Murray thì đã nói một cái lời như thế này ạ. 구원받는 순간 순종의 학교에 입학해야 된다 그 얘기를 했어요. Ông đã nói một cái câu như thế này, cái khoảnh khắc mà nhận được sự cứu rỗi đó chính là cái việc mình phải nhập học vào cái trường của mọi sự vâng phục ạ. 우리는 구원받기 전에 불순종의 아들들이었습니다. Bởi vì trước khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta là con cái của sự không vâng phục ạ. 그래서 신앙생활을 잘하는 비결이 뭐냐면 순종의 학교에 들어가야 돼요. Thế là cái bí quyết để chúng ta có thể có được cái đời sống đức tin thành công là gì ạ? Đó là chúng ta phải nhập học vào trường học của sự vâng phục ạ. 그래서 거기에 합격하면 그 사람은 신앙생활을 끝까지 잘합니다. Và nếu như mà ai mà đã tốt nghiệp được ở cái trường học của sự vâng phục đó thì cái người đó sẽ có được một cái đời sống đức tin thành công ạ. 그걸 제대로 배우지 않으면 구원받고 오래되면 자기 생각과 이성만 발달해요. Nếu như mà không có học ở đó một cách hẳn hoi nghiêm túc như vậy thì cho dù đã nhận được sự cứu rỗi rồi chăng nữa thì thời gian trôi qua lâu rồi đi chăng nữa thì cũng chỉ sống và thực hiện theo như những cái suy nghĩ và những cái lý tưởng của bản thân mình 그래서 thôi ạ. 시간이 지나가면 신앙보다 이성이 앞서갑니다. Thế là khi mà thời gian trôi qua rồi ạ thì cái lý tưởng của bản thân lại đi trước đức tin đấy ạ. 그래서 교회에서 문제를 일으키는 사람의 거의 대부분이 순종을 못 배워가지고 문제가 되는 거예요. Thế là hầu hết những cái người mà gây vấn đề cho hội thánh á, thì toàn là những cái người mà không có học được cái sự vâng phục mà chỉ có làm theo những cái lý tưởng của bản thân mình mà thôi ạ. 주님이 쓰시는 사람들을 이렇게 보면은 신앙이 이성보다 항상 앞서 있어요. Khi mà nhìn vào những cái người mà được Đức Chúa Trời sử dụng và đang làm việc của Đức Chúa Trời như vậy thì họ luôn đặt để đức tin đi trước cái lý tưởng của bản thân ạ. 그러니까 바꿔 말하면 자기 생각보다 말씀을 따라간다 그 얘기입니다. Thay đổi để mọi người dễ hiểu hơn thì nó có nghĩa là cái sự vâng phục đi trước vâng phục lời của Chúa đi trước cái suy nghĩ của bản thân mình. 이 순종은 만원경과 똑같아요. Và cái sự vâng phục này thì nó giống như là cái kính thiên văn, cái kính viễn vọng vậy ạ. 그러니까 순종하면 할수록
Thế nên khi mà càng vâng phục bao nhiêu 더 많이 보입니다. thì sẽ càng thấy được nhiều bấy nhiêu ạ. 근데 불순종하면 불순종함으로 깜깜해져요. Thế nhưng mà càng không vâng phục bao nhiêu thì sẽ càng trở nên mắt tối đi bấy nhiêu ạ. 이게 비결이에요. Đây là bí quyết đấy nhá. 그 갈릴레오라는 사람이 1609년도에 망원경을 발견했습니다. Một người tên là Galileo ạ, thì vào năm 1906 thì người này đã phát minh ra kính viễn vọng, kính thiên văn ạ. 그 전에는요 별일 개수가 한 3,000개라고 자기 한계에 딱 집어넣어놨어요. Nhưng mà ngày trước thì bản thân tự đếm sao và đã định ra là số sao ở trên trời là khoảng 3,000 cái, 3,000개. là 3.000 cái, 3.000 ngôi sao mà thôi. 그런데 망원경을 보니까 별이 셀 수가 없는 Nhưng 겁니다. mà thông qua cái kính thiên văn nhìn vào sao như vậy thì thấy là không thể đếm được sao ạ. 지금은 허블 망원경이라고 엄청난 것까지 볼 수 있는 망원경이 발명되었습니다. Bây giờ thì loài người chúng ta đã phát minh ra một cái kính thiên văn, kính viễn vọng tên là Hubble. Thì thông qua cái kính này có thể nhìn thấy được rất là nhiều sao, vô số các ngôi sao ạ. 그러니까 지금은 우주의 끝이 어딘지를 모르잖아요. Thế mà ngay cả đến bây giờ con người cũng không biết được cái điểm kết của vũ trụ là ở đâu ạ. 그러니까 순종하면 끝없는 세계를 볼 수가 있는 겁니다. 순종하면 Thế nên là 끝없는 세계를. nếu như mà chúng ta vâng phục ạ thì chúng ta có thể nhìn thấy được cái thế giới không có điểm kết ạ. 여러분들이요 진짜 순종하잖아요. 그러면 상급이 보이기 시작해요. Thưa mọi người, nếu như thực sự mọi người vâng phục ạ thì mọi người sẽ bắt đầu thấy được phần thưởng. 상급이 보입니까? Mọi người có thấy được phần thưởng không ạ? 보이는 순간 거기에다가 목숨을 겁니다. Và cái khoảnh khắc mà mọi người thấy được cái phần thưởng đó rồi thì mọi người sẽ đặt cược luôn cả cái mạng sống của mình vào đó. 사도 바울은 셋째 하늘을 딱 보고 나서 거기다 다 걸어버리잖아요. Chẳng phải sứ đồ Phaolô khi mà đã lên được tầng trời thứ ba và thấy được cái điều đó rồi thì ngay sau đó thì đã liều luôn cả mạng sống của mình hay sao ạ? 그 기쁨을 여러분들이 맛보려면 순종해야 되는 겁니다. Nếu như mọi người muốn nếm được cái vị của niềm vui đó thì mọi người phải vâng phục ạ. 그래야만 성경이 보이고 하나님이 보이고 또 교회가 보이고 또 형제자매들이 보이고 또 천국도 보이고 다 보이게 되는 거예요. Nên là nếu như mọi người vâng phục á thì mọi người sẽ có thể thấy được Đức Chúa Trời, có thể thấy được sách Kinh Thánh, có thể thấy được hội thánh, có thể thấy được các anh chị em và có thể thấy được thiên đàng và thấy được phần thưởng ở trên thiên đàng nữa ạ. 자, 그러면 주님이 어떤 순종을 원하시는지 오늘 그걸 한번 배워보려고 합니다. Nếu vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi học xem làm thế nào để có thể vâng phục được. 그래서 신앙생활에서 가장 중요한 걸 이 시간에 배우는 겁니다. Thế là 신앙생활에서 가장 중요한 것을 이 시간에 배우는 겁니다. và vào thì giờ này đây chúng ta sẽ học cái điều quan trọng nhất trong việc thực hiện đời sống đức tin ạ. 오늘 진짜 잘 오셨어요. Ngày hôm nay mọi người đến đây là rất là tốt rồi đấy ạ. 잘 오셨죠? Đến đây là rất là tốt rồi đúng không ạ? Một sự chọn lựa tốt đúng không ạ? 지금 제목만 들어도 기대가 됐죠? Bây giờ chỉ cần nghe mỗi cái chủ đề bài giảng thôi là đã rất là trông mong rồi đúng không ạ? 제가 오늘 5가지 비결을 알려드릴 거예요. Ngày hôm nay thì mục sư sẽ cho mọi người biết 5 bí quyết ạ. 그걸 여러분들 주님 오실 때까지 잊어먹지 마시고 기억하면서 사시기 바랍니다. Nên là mục sư thì hy vọng là cho đến tận lúc Chúa đến hay lúc mà chúng ta đi đến với Chúa thì chúng ta hãy luôn ghi nhớ 5 cái điều này và đừng có 주님이 quên nó đi ạ. 원하시는 첫 번째 순종이요. 철저하게 순종하는 겁니다. Và cái sự vâng phục đầu tiên mà Chúa mong muốn ở chúng ta đó chính là cái sự vâng phục triệt để ạ. 아브라함에게 그 갈대아 우르를 떠나서 가나안 땅으로 가라고 그랬어요. Đức Chúa Trời thì đã phán với Abraham rằng con hãy rời khỏi vùng đất Ur xứ Canh Đê này đi để đi đến vùng đất Canaan. 근데 하란까지만 갔으면 어떻게 됐을까요? Nhưng mà khi mà Abraham đi đến vùng đất Haran rồi thì đã xảy ra cái chuyện gì ạ? 아브라함에게 믿음의 조상이라는 말은 없을 겁니다. 아브라함에게 믿음의 조상이라는 말은 없었을 거예요. Nếu như mà Abraham đã chỉ đi đến cái vùng đất Haran thôi thì có lẽ là cái tên của Abraham được có cái biệt danh là tổ tiên của đức tin đó thì có lẽ là không có được cái biệt danh đó đâu ạ. 그래서 가나안 땅까지 가야 순종입니다. Thế là phải đi đến tận vùng đất Canaan thì đó mới là sự vâng phục ạ. 그리고 가나안 땅에 가서도 여러 가지 시험이 있었어요. Và khi mà dù đã đến vùng đất Canaan rồi đi chăng nữa thế nhưng mà Abraham vẫn phải chịu nhiều những cái sự thử nghiệm thử thách của Chúa ạ.
이제 가난 때문에 어려움의 시험을 좀 겪습니다. Lần đầu tiên thì đã phải trải qua cái sự khó khăn, cái thử thách khó khăn, đó là về cái sự nghèo túng à. 첫 번째 시험에서 넘어졌습니다. Và trong cái thử thách đầu tiên đó thì Abraham đã bị vấp ngã ạ. 근데 하나님이 다시 기회를 주시거든요. Nhưng mà sau đó thì Đức Trời lại ban lại cho Abraham cơ hội ạ. 처음에 어려웠을 때 그 애굽에 내려가서 거짓말했잖아요. Nên chẳng phải là cái lần vấp phạm đầu tiên của Abraham, đó là Abraham đã rời khỏi vùng đất Canaan, đi xuống dưới đất Ai Cập rồi đã nói dối đúng không ạ? 그런데 Nhưng 그 하나님께서 자기 아들 이스마엘 버리라고 할 때 버리죠. mà sau khi mà Đức Trời phán với Abraham rằng hãy bỏ đi Ismael, con của con đi, thì Abraham đã vâng phục và bỏ Ismael đi đúng không ạ? 자기가 100세에 난 아들 이삭을 모리아산에 바치라니까 바치잖아요. Rồi cái lúc mà Chúa phán với Abraham rằng con hãy dâng Isaac là đứa con mà con đã sinh được vào lúc 100 tuổi đó lên cho ta tại núi Sinai. Sinai san gì chứ? 모리아산. Ở trên núi Modi đi. 모리아산. Moria. 마운틴. Thì chẳng phải lúc đó Đức Chúa Trời nói với Abraham như vậy thì Abraham đã vâng phục và làm theo hay sao? 그래서 자기가 가장 아끼는 것까지 드릴 때 하나님이 더 이상 시험을 안 했어요. Thế nên là bởi vì đã dâng cái thứ quý giá nhất đối với bản thân mình lên cho Chúa rồi và đã trải qua được cái thử thách đó rồi, thì Đức Chúa Trời đã không có ban thêm thử thách nữa ạ. 그러니까 아브라함이 철저하게 순종한 겁니다. Điều này có nghĩa là gì? Điều này có nghĩa là Abraham là một người đã vâng phục triệt để ạ. 이사야에게는요 3년 동안 벗은 몸으로 다니라고 했어요. 이사야에게는 3년 동안 옷 벗고 다니라고 그랬어요. Đức Chúa Trời thì đã phán với Ê-sai rằng con hãy lột quần áo của con và đi lại trong vòng suốt 3 năm đi. 쉽게 말하면 내복만 입고 3년 동안 다니라는 거예요. Nói một cách dễ hiểu hơn thì cái lời đó của Chúa có nghĩa là mặc mỗi nội y ở bên trong rồi sống đi lại trong suốt 3 năm đi đấy ạ. 여러분들 그렇게 하면 할 사람이 한번 손 들어봐요. Mọi người hãy thử nghĩ là có ai mà làm được cái điều đó không? Thử giơ tay lên đi ạ. 얼마나 창피하겠습니까? Xấu hổ biết bao nhiêu ạ. 그런데 이사야는 Nhưng- 철저하게 순종했습니다. Nhưng mà Ê-sai thì đã vâng phục một cách triệt để ạ. 그 확인해 보실까요? Chúng ta cùng kiểm tra được không ạ? 이사야서 20장 1절부터 3절까지 Sách 한번 Ê-sai đoạn 20 từ câu 1 đến câu 3 nhé. 읽어드리겠습니다. Mục sư sẽ đọc cho sách Ê-sai đoạn 20 từ câu 1 đến câu 3. 절부터 3절까지 읽어줘. Từ câu 1 đến câu 3 nhé. Vào năm mà vua Assyri là Sargon sai tổng tư lệnh đến Ách Đốt để tấn công và chiếm thành, thì chính lúc ấy có lời Đức Giê-hô-va phán qua Ê-sai con trai Amos rằng: hãy đi mở vải xô khỏi lưng con và cởi giày khỏi chân con. Ê-sai làm đúng như thế, ông cởi chân và đi chân đất. Đức Giê-hô-va lại phán: như đầy tớ ta là Ê-sai đã đi mình chân và chân đất trong 3 năm để làm dấu lạ và điềm báo về Ai Cập và cút thể nào. 그걸 좀 이 내용을 보니까 이사야가 진짜 대단한 사람이죠. Khi mà chúng ta nhìn vào cái nội dung như thế này thì chúng ta thấy được rằng Ê-sai thực sự là một người vĩ đại tuyệt vời đúng không ạ? 이사야 선지자가 보통 사람이 아닌 겁니다. Nhà tiên tri Ê-sai này không phải là một nhà tiên tri bình thường đâu nhá. 에스겔에게는 어떤 명령을 내린 줄 아십니까? 에스겔에게는 Và mọi người biết được rằng Ê-sai đã gây một cái sự ảnh hưởng như thế nào với Ê-xê-chiên không ạ? 좌편으로 390일 동안 누워 있고 우편으로 40일 동안 누워 있으라고 돼 있어요. Đã nói với Ê-xê-chiên rằng hãy nằm ở bên phía trái, nằm ở bên phía phải, bên phía trái 390 ngày và hãy nằm về một hướng về phía bên phải 40 ngày. 한쪽으로만 1년 넘게 누워 있으라면 얼마나 힘들겠어요. Tức là gì? Tức là nói là trong vòng 1 năm chỉ được nằm hướng về một phía thôi, như vậy thì mệt mỏi biết bao nhiêu ạ? 밥만 먹으면 왼쪽으로 1년 넘게 누워 있어야 되는 거예요. Tức là gì? Tức là ăn cơm xong một cái là chỉ được nằm về hướng về một phía trong suốt hơn 1 năm đấy ạ. 그러니까 이사야나 에스겔을 이렇게 귀하게 쓰인 것은 철저한 순종 때문에 하나님이 쓴 겁니다. Thế là bởi cái sự vâng phục triệt để của Ê-sai hay là Ê-xê-chiên như thế vậy nên Đức Chúa Trời đã sử dụng Ê-sai và Ê-xê-chiên đấy ạ. 그래서 우리는 하나님 앞에 마음을 다하고 몸을 다하고 뜻을 다해서 주님을 섬기라고 했잖아요.
Thế chẳng phải là Chúa cũng đã nói với chúng ta rằng các con phải hết lòng, hết linh hồn, hết tâm trí mà kính mến Chúa là Đức Chúa Trời các con, đúng không ạ? 그러니까 어떤 일을 할 때 철저하게 하는 게 중요한 겁니다. Thế khi mà chúng ta làm bất cứ việc gì ạ, thì cái việc mà chúng ta làm triệt để ạ, đó là cái điều quan trọng ạ. 어떤 사람들은 일을 시켜봐도 대충대충 일하는 사람이 있어요. Và mục sư thì thấy rằng khi mà sai việc một số những người nào đó thì những cái người này lại làm việc qua loa đại khái ạ. 그 사람 신앙생활도 대충대충 합니다. Và những cái người như thế vậy, làm việc như thế vậy thì cũng thực hiện đời sống đức tin qua loa đại khái à. 그래서 하나 시켜보면 압니다. Thế chỉ cần sai một việc thôi là biết ngay à. 어떤 일을 봉사하는데 하나 시켜보면 저 사람이 어떤지 금방 알아요. Thế chỉ cần sai làm một cái công việc phục vụ nào đó thôi thì chỉ cần nhìn cái người đó làm cái công việc phục vụ đó như thế nào là biết ngay người đó là người như thế nào. 그 일을 철저하게 하는가 보는 겁니다. Sai như vậy để nhìn xem cái người đó có thực sự làm việc một cách triệt để hay không ạ. 그래서 우리 생각 속에 어떤 말씀이든지 내가 철저하게 지켜야 되겠다는 마음을 가지고 신앙생활 한번 해보시기 바랍니다. Nên mục sư hy vọng là chúng ta trong suy nghĩ của chúng ta hãy thử xem là những cái lời nào của Chúa đang có ở trong mình như thế vậy thì mình hãy thử thực hiện vâng phục theo cái lời đó một cách triệt để đi ạ. 두 번째로 주님이 원하시는 순종이 무엇일까요? Và cái sự vâng phục thứ hai mà Chúa mong muốn ở chúng ta là gì ạ? 즉각적인 순종을 원하십니다. Chúa mong muốn chúng ta cái sự vâng phục trực giác, tức là ngay lập tức đấy ạ. 예수님이 시몬 베드로에게 깊은 데로 가서 그물을 내려 고기를 잡으라 그렇게 했습니다. Chúa thì đã phán với Phi-e-rơ rằng con hãy đi ra ngoài biển sâu kia, thả lưới xuống và bắt cá cho ta. 시몬 베드로가 뭐라고 했습니까? Và Simon Phi-e-rơ thì đã trả lời như thế nào ạ? 내가 밤이 맞도록 수고한 것이 없지만은 말씀에 의지하여 내가 그물을 내리리다 그랬어요. Phi-e-rơ đã trả lời Chúa rằng mặc dù con đã vất vả đánh cá thâu đêm rồi nhưng chẳng bắt được gì hết. Thế nhưng vâng lời Chúa và tin cậy vào lời của Ngài, con sẽ đi ra và thả lưới xuống ạ. 지금 깊은 데로 가면은 고기가 없다는 거 진짜 압니다. Phi-e-rơ thực sự biết được rằng bây giờ đi ra ngoài biển sâu kia đánh cá thì cũng không có cá. 이 사람은 어렸을 때부터 거기서 고기 잡은 사람이라 이 시간에는 고기 없다는 거 정확하게 아는 Bởi vì 거예요. Phi-e-rơ là một người đã lớn lên ở đó và là một người đã đánh cá ở đó mà, nên là biết được rằng vào cái thời gian đó mà đi ra ngoài biển sâu mà đánh cá thì sẽ không có cá ở đó à. 그런데 거기에 이유되지 않고 그냥 간 겁니다. Nhưng mà Phi-e-rơ đã không có lấy cái điều đó là cái cớ, là cái lý do mà cứ đi ra đó, vâng theo lời của Chúa đi ra đó luôn ạ. 이 예수님이 쓰셨던 4명의 어부들을 보면은 전부 다 즉각적으로 순종해서 위대하게 된 거예요. Khi mà chúng ta nhìn vào cả 4 môn đồ mà Đức Chúa, 4 ngư dân, 4 môn đồ là 4 ngư dân mà Chúa đã sử dụng như vậy thì họ đều là những người đã có cái sự vâng phục ngay lập tức ạ, trực giác đấy ạ. 마태복음 4장을 통해서 확인해 Chúng ta 보시겠습니다. mở sách Matthew đoạn 4 nhá, để kiểm tra nhá. 4장 18절부터 제가 읽어드리겠습니다. Sách Matthew đoạn 4 câu 18 á, mục sư sẽ đọc cho. 갈릴리 해변에 다니시다가 두 형제 곧 베드로라 하는 시몬과 그 형제 안드레가 바다에 금을 던지는 것을 보시니 저희는 어부라 말씀하시되 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 하시니 저희가 곧 그물을 버려두고 예수를 좇으니라. 거기서 더 가시다가 다른 두 형제 곧 세베대의 아들 야고보와 그 형제 요한이 그 부친 세베대와 한 가지로 배에서 금을 깁는 것을 보시고 부르시니 저희가 곧 배와 부친을 버려두고 예수를 좇으니라. Từ câu 18 đến câu 22 nhé. Khi đang đi dọc bờ biển Galilee, Ngài thấy hai anh em kia là Simon, cũng gọi là Phi-e-rơ, và em là anh Đê đang thả lưới dưới biển. Vì họ vốn làm nghề chài lưới, Ngài phán với họ: hãy theo ta, ta sẽ khiến các ngươi trở nên tay đánh lưới người. Họ lập tức bỏ lưới đi theo Ngài. Tiếp tục đi, Ngài thấy hai anh em khác là Gia-cơ, con của Zê-bê-đê, và em là Giăng đang cùng cha vá lưới trên thuyền. Ngài kêu gọi họ, hai người liền rời thuyền và cha mình mà theo Ngài. 주님이 부르실 때 여기 보시면 곧 그물을 버려두고 곧 배와 부친을 버려두고 그렇게 돼 있어요. Chúng ta nhìn vào cái phân đoạn này thì thấy rằng khi mà Chúa kêu gọi những người này thì họ đã lập tức làm gì ạ? Lập tức bỏ lưới rồi liền rời thuyền và cha mình mà theo Chúa. 이들의 공통점이 즉각적으로 순종했다는 겁니다. Điểm chung của 4 người này đều là gì ạ? Đó là vâng phục ngay lập tức ạ.
그리고 성실한 사람들이에요. Và những người này cũng là những người chăm chỉ nữa ạ. 하나님이 아무나 부르는 것이 아닙니다. Không phải là Đức Trời gọi bừa ai đó đâu nha. 즉각적으로 순종할 사람들, 성실한 사람들, 이런 사람들을 불러서 사용하십니다. Đức Chúa Trời chỉ kêu gọi những cái người nào mà vâng phục ngay lập tức, trực giác như vậy, và kêu gọi những người nào mà chăm chỉ để làm công việc của Chúa, để Chúa sử dụng đấy ạ. 그 리브가가 결혼할 때 보면 그 종 엘리에셀이 가서 이렇게 이스라엘 땅으로 가자고 그러잖아요. Khi mà chúng ta nhìn vào cái vụ việc mà Rebecca được gả đi, đúng không ạ? Thì lúc đó thì một đầy tớ tên là Eliezer đã được sai đi đến nhà Rebecca, đúng không ạ? 라반이 뭐라고 하냐면 Và lúc đó thì 적어도 10일 동안은 있다가 데려가라고 그렇게 얘기를 합니다. lúc đó thì Laban, cha của Rebecca đã nói với cái đầy tớ của Isaac là gì ạ? Là hãy ở lại đây khoảng 10 ngày nữa thôi. Rồi hãng đi. 아브라함 종이 뭐라고 하냐면 아닙니다. 즉시 가야 됩니다. 그러잖아요. Nhưng mà chẳng phải đầy tớ của Abraham đã nói gì ạ? Không được ạ. Chúng ta phải đi ngay bây giờ, đi liền bây giờ ạ. 그러니까 아브라함의 종이 그 리브가에게 이제 그 물어보라고 했습니다. Thế nên là đầy tớ của Abraham thì đã hỏi Rebecca. 그러니까 라반이 이 사람 따라가겠느냐고 리브가에게 물어봤잖아요. Thế nên là chẳng phải là đầy tớ của Abraham thì đã nói với Laban là hãy thử Rebecca xem, hỏi Rebecca xem Rebecca sẽ trả lời thế nào. Thì Laban đã hỏi Rebecca là con có đi theo cái người này hay không đó. 그때 리브가가 가겠나이다 하고 즉시 결정해서 가는 거 Thì lúc 봐봐요. đó thì Rebecca đã đưa ra cái quyết định là con đi theo luôn cái người này, đi liền luôn ạ. 이 리브가가 혈육을 돌아보지 않고 이게 하나님의 뜻이라고 생각하니까 즉각적으로 떠나는 겁니다. Điều này có nghĩa là gì? Rebecca đã không có đắn đo do dự suy nghĩ về cái lời đó, mà đã coi luôn cái lời đó chính là lời của Đức Trời, và đã không có suy nghĩ gì mà lập tức đưa ra cái sự vâng phục là đi ngay ạ. 그래서 우리도 하나님의 명령이 떨어지면 즉각적으로 할 수 있어야 돼요. Thế là khi mà mệnh lệnh của Đức Trời mà được ban xuống cho chúng ta rồi thì chúng ta cần phải ngay lập tức vâng phục luôn ạ. 그 시편 119편 한번 Chúng ta mở 찾아보시겠습니다. sách Thi Thiên đoạn 119 nhá. 시편 119편 Sách Thi Thiên đoạn 119, 60절을 보시겠습니다. đoạn 119 câu 60 ạ. 다윗은 이런 마음을 가지고 살았어요. David thì đã mang theo cái tấm lòng như thế này mà sống ạ. 주의 계명을 지키기에 신속히 하고 지체지 아니하였나이다 그랬습니다. Con nhanh chóng không hề chậm trễ mà vâng giữ các điều răn Chúa. 그러니까 주님이 쓰신 사람들 보면은 즉각적으로 순종을 해요. Thế là nhìn vào những cái người mà được Chúa sử dụng thì sao? Họ đều là những người vâng phục ngay lập tức, ngay tức khắc ạ. 그러니까 왜요? 이유를 대는 사람이 아닙니다. Không phải họ là những người mà đưa ra cái lý do là tại sao. 그래서 주님이 두 번째로 원하시는 순종은 즉각적인 Thế 순종입니다. cái sự vâng phục thứ hai mà Chúa mong muốn ở chúng ta đó chính là cái sự vâng phục ngay lập tức, ngay tức khắc ạ. 그렇다면 세 번째 주님이 원하시는 순종이 뭘까요? Vậy thì cái sự vâng phục thứ ba mà Chúa mong muốn từ chúng ta là gì vậy ạ? 이제는 자발적으로 순종하기를 원하십니다. Bây giờ thì Chúa mong muốn chúng ta là tự phát muốn vâng phục Chúa ạ. 성경 시편 51편 보시겠습니다. Nằm ở sách Thi Thiên đoạn 51 ạ. 시편 51편 Sách Thi Thiên đoạn 51 ạ. 12절 말씀 보시겠습니다. Đoạn 51 câu 주의 12. 구원의 즐거움을 내게 회복하시고 자원하는 심령을 주사 나를 붙드소서. Xin phục hồi niềm vui cứu rỗi của Chúa cho con và lấy tinh thần khoan dung mà nâng đỡ con. 저 신앙생활은요 억지로가 아니라 자원하는 마음으로 해야 되는 겁니다. Đời sống đức tin ở đây ạ, không phải là cái đời sống đức tin thực hiện một cách miễn cưỡng ạ, mà đời sống đức tin đó là đời sống mà mình thực hiện với cái tấm lòng tự nguyện ạ. 그 부모가 뭘 시키면은 그 마지못해서 하는 자식하고 자기가 자발적으로 하는 자식하고 누구를 기뻐하시겠습니까? Bố mẹ thì sẽ cảm thấy vui lòng, cảm thấy vui về cái đứa con mà nó làm, nếu mà sai nó làm thì nó sẽ làm một cách miễn cưỡng, với cái đứa con mà nó tự giác
tự phát vâng phục và làm theo cái điều mà cha mẹ sai như vậy, thì bố mẹ sẽ thích cái đứa con nào hơn ạ? 오늘 그 우리 어머니에서 저녁을 차려주셨는데 제가 보니까 자발적으로 좋아서는 모습이 훤히 보이더라고요. Bonnie 환히 보이더라고. 환히. mà 많이 보이더라고. hôm nay thì bữa tối nay thì các bà mẹ đã chuẩn bị bữa tối đúng không ạ? Và mục sư thì thấy được rằng là cái tấm lòng tự phát muốn làm như thế vậy của mọi người là có nhiều ạ. 보면 얼굴에 쓰여 있어요. Và trên gương mặt của mọi người là nhìn là khắc luôn cái đó lên trên mặt rồi ạ. 그렇지 않으면 얼굴 찡그리고 막 불평하고 이랬을 겁니다. Bởi vì nếu như mà không phải là tấm lòng tự nguyện tự phát làm như thế vậy ạ, thì trên cái gương mặt nó sẽ đầy dẫy cái sự nhăn nhó và cau có ạ. 자발적으로 하니까 즐겁지요. Bởi vì là tự giác, tự phát ạ, phục vụ như thế vậy nên là cảm thấy vui đúng không ạ? 그러니까 집에서도 Thế là khi mà ở nhà cũng như vậy ạ. 남편에게도 자발적으로, Nên là cũng tự giác, tự phát với chồng đi ạ. 자식에게도 자발적으로, Rồi đối với con cái cũng hãy tự giác, tự phát mà làm đi ạ. 자식은 부모에게 자발적으로. Rồi con cái thì cũng hãy tự giác, tự phát mà đối xử thật tốt với cha mẹ đi ạ. 이게 교회 생활이에요. Và đây chính là cái đời sống của hội thánh 교회에서는 ạ. 잘하는데 다른 데서는 잘 못하고 이게 교회 생활이 아니고 교회 생활은 어디든지 하는 게 교회 생활입니다. Đời sống hội thánh là đời sống như nào? Là cái đời sống mà dù ở bất cứ đâu cũng thực hiện và sống giống như vậy. Chứ không phải đời sống hội thánh là ở trong hội thánh thì sống như thế này, còn về nhà thì lại như thế khác ạ. 직장에서도 자발적으로. Ở nơi làm việc thì cũng hãy tự giác, tự phát mà làm ạ. 누가 보든지 안 보든지 자발적으로. Dù có ai nhìn hay không nhìn nữa thì mình vẫn cứ tự phát mà làm ạ. 그렇게 하려면은 말씀을 충분히 들어야 되는 Và 거예요. để làm được như thế vậy thì phải nghe lời của Chúa một cách đầy đủ ạ. 말씀의 은혜가 됐을 때 감동이 되고 자발적인 마음이 생기게 돼 있습니다. Khi mà được nghe lời của Chúa, đón nhận được ân điển rồi thì sẽ có nhận được cái sự cảm động và sẽ tự mình tự phát mà làm theo lời của Chúa ạ. 그래서 누가 봉사하려면 하나님이 공급하시는 것처럼 하라 그랬잖아요. Thế chẳng phải trong sách Kinh Thánh thì đã nói rồi ạ, bất cứ ai muốn phục vụ thì thì đều phải nhận được cái sự cung cấp đến từ Chúa trước đúng không ạ? 그러니까 하나님 말씀을 충분히 듣고 감동된 사람이 봉사를 잘할 수 있는 겁니다. Thế nên là những cái người nào mà nghe lời của Chúa một cách đầy đủ rồi được cảm động rồi thì cái người đó mới có thể phục vụ Chúa với cái tấm lòng tự phát ạ. 자기 열심이나 자기 의로 한 사람은 꼭 나중에 문제를 일으킵니다. Còn những cái người nào mà cứ cố gắng phục vụ bằng cái sự nỗ lực cố gắng của bản thân như vậy thì sau này chắc chắn là sẽ nảy sinh vấn đề ạ. 그래서 마리아하고 마르다를 보면은 마르다는 말씀을 안 듣고 봉사에 집중하고 있죠. Thế khi mà chúng ta nhìn vào cái câu chuyện của Ma-thê và Mari thì chúng ta thấy được rằng Ma-thê thì chỉ mải phục vụ thôi, không có tập trung vào lời của Chúa. 그러니까 봉사하면서 불평불만해요, 안 해요? Thế trong lúc mà phục vụ như vậy thì có bất mãn hay không bất mãn ạ? Có bất mãn hay không? Có bất mãn và bất bình hay là không bất mãn bất bình ạ? 지금 예수님 발밑에서 마리아가 말씀 듣고 있으니까 예수님한테 내 동생 좀 보내서 나를 도와달라고 하라고 막 그러잖아요. Thế chẳng phải là lúc mà Mary đang ngồi ở dưới chân của Đức Chúa Giêsu để nghe lời của Chúa rằng như vậy thì Ma-thê đã nói là Chúa sai em của con đi ra đây để giúp con đi ạ, đúng không ạ? 그런데 보십시오. 누가 결국에 큰 봉사를 했습니까? Nhưng mà mọi người hãy nhìn đi ạ, kết cục thì ai là cái người 자, phục vụ làm công việc phục vụ lớn hơn ạ? 마르다는 예수님 대접 한 번 한 것이 다예요. 거기서는. Ở tại cái chỗ đó thì cái việc mà Ma-thê tiếp đãi Chúa như vậy thì là chỉ tiếp đãi một lần rồi sau đó kết thúc ạ. 근데 마리아는 향유옥합 300데나리온이나 되는 향유옥합 전체를 예수님 머리와 발에 쏟아 부어 주었어요. Nhưng mà Mary sao? Mary đã sau này thì đã đập bể cái bình dầu đáng giá 300 denier đó, mà là một cái thứ quý giá nhất, là cái thứ tất cả của bản thân mình đó, đập nó ra và sức hết nó lên cho Chúa, đúng không ạ? 그러니까 보면은 누가 자발적으로 큰 봉사를 하냐면 말씀을 잘 듣는 사람이에요. Thế là khi mà chúng ta nhìn xem như vậy thì chúng ta có thể biết được rằng ai là người có thể tự phát phục vụ cái công việc lớn ạ. Cái người đó chính là cái người mà nghe lời của Chúa một cách đầy đủ đã. 누가 헌금을 하는 줄 아십니까? Mọi người có biết được rằng ai là người sẽ dâng hiến không ạ? 마음에 은혜가 되고 감동이 된 사람이
헌금을 하게 돼 있어요. Cái người nào mà trong tấm lòng có được cái ân điển và được cảm động ạ, thì cái người đó sẽ dâng hiến ạ. 그래서 고린도후서 9장 한번 Chúng ta mở 보시겠습니다. sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 ạ. 고린도후서 9장 7절입니다. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 câu 7 ạ. 각각 그 마음에 정한 대로 할 것이요 인색함으로나 억지로 하지 말지니 하나님은 즐겨내는 자를 사랑하시느니라. Mỗi người nên quyên góp tùy theo lòng mình đã định, không miễn cưỡng hoặc do ép buộc, vì Đức Chúa Trời yêu mến người dâng hiến một cách vui lòng. 그래서 하나님은 마지못해서 억지로 그렇게 조금 드리고 이거 원하는 게 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là mong muốn cái việc mà dâng hiến cho Chúa là không còn cách nào khác nữa, đành miễn cưỡng hoặc là ép buộc mình dâng lên cho Chúa như thế vậy đâu. 어떤 사람은 헌금하는데 선심 쓰는 척하고 이렇게 하는 사람이 있어요. Cũng có những người nào đó dâng hiến cho Chúa đấy, thế nhưng mà lại 그 선심 모르지. 네? 예, 하나님은 거지 같은 마음 가지고 있는 분이 아니잖아요. 거지가 아니잖아요. nhưng mà lại viết lên xong rồi dâng hiến cho Chúa giống như kiểu là bố thí như vậy. Nhưng mà Đức Chúa Trời không phải là đứng đi kiểu đi xin xỏ gì đúng không ạ? Không phải là giống như cái người ăn xin đâu mà đi xin xỏ. 그래서 조금 하면서 엄청 헌 것처럼 이렇게 그 자랑하는 사람들이 있어요. Thế cũng có những người dâng hiến có một chút như thế thôi ấy mà lại khoe khoang tự hào những kiểu mình đã dâng hiến nhiều vậy ạ. 하나님은 두 렙돈을 넣었던 그 과부를 귀하게 생각하시잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời thì đang coi cái người góa phụ dâng hiến 2 cái đồng bạc đó là quý nhất hay sao? 그래서 여러분들이 자발적으로 하는 마음이 몸에 배야 할 수가 있는 겁니다. 몸에 이렇게 익혀져야 할 수가 있는 거예요. Thế là cái việc mà mọi người để có được cái lòng tự phát dâng hiến lên cho Chúa như vậy thì cái cơ thể này của chúng ta phải được khắc vào trong cơ thể này đã. 이게 몸에 익혀지지 않으면요 한 번은 해도 계속은 못 합니다. Phải được quen thuộc, cái cơ thể này phải được quen thuộc đã, bởi vì nếu như mà cái cơ thể này mà chưa được quen thuộc thì chỉ làm được một lần thôi. 그래서 어떤 것이 이 몸에 뵐 때까지 훈련을 해야 되는 겁니다. Thế là dù là một cái việc gì đi chăng nữa thì chúng ta cũng phải huấn luyện cái việc đó cho đến khi nó khắc vào sâu vào trong tấm lòng của chúng ta và nó phải trở nên quen thuộc đã. 그래서 성경은 경건에 이르기를 연습하라고 그렇게 돼 있어요. Thế chẳng phải trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng hãy luyện tập lòng tin kính hay sao ạ? 안 되면 될 때까지 연습해야 몸에 배는 거예요. Nên là dù không được gì nữa nhưng mà phải luyện tập cho đến khi bằng được thì mới thôi, thì lúc đấy là mới nó mới được cơ thể này nó mới quen thuộc được ạ. 몸에 배면 편합니다. Và khi mà cơ thể này đã được quen thuộc như vậy rồi thì làm thoải mái à? 여러분들 식사하고 아침에 일어나서 식사하고 양치를 하는 게 편해요? 안 하는 게 편해요? Thưa mọi người, cái việc mà buổi sáng buổi sáng mọi người thức dậy ăn cơm rồi đánh răng là thoải mái hay là không thoải mái ạ? 다 전해졌어요? 네. 자, 아침에 출근할 때 세수하고 머리 감고 가는 게 편해요? 그냥 일어나자마자 가는 게 편해요? Rồi buổi sáng khi mà thức dậy như vậy thì cái việc mà mình rửa mặt, đánh răng rồi đi làm là thoải mái hơn hay là để như thế vậy luôn xong đi làm là thoải mái hơn ạ? 사실 이렇게 보면은요 아침에 일어나서 세수하고 면도하고 양치라고 하는 것이 사실은 불편한 일이에요. Sự thật thì cái việc buổi sáng thức dậy này rửa mặt, gội đầu rồi cạo râu, đánh răng như vậy ấy, thì đó là một cái việc bất tiện đúng không ạ? 그런데 습관이 되면 그게 더 편해요. Nhưng mà khi mà những cái điều đó đã trở thành thói quen rồi thì mình làm như vậy là thoải mái hơn nhiều ạ. 이해 가십니까? Mọi người hiểu chưa ạ? 그러니까 신앙생활도 자발적이 몸에 배면 않으면 불편해요. Thế nên cái đời sống đức tin cũng vậy. Một khi mà cơ thể này đã quen thuộc rồi á, 그런데 thì nếu như mà không làm thì mới cảm thấy khó chịu, không được thoải mái ạ. 그렇게 아는 사람은 하는 게 불편하거든요. Có những cái người nào mà đang không thực hiện đời sống đức tin thì lại đến lúc mà thực hiện đời sống đức tin sẽ cảm thấy không thoải mái ạ. 여러분들이 어느 쪽을 선택할 것인지 결정을 해야 되는 겁니다. Mọi người phải đưa ra cái quyết định là mình phải chọn cái phía nào ạ?
그래서 그것이 여러분들 신앙을 결정하는 겁니다. Và chính cái việc đó nó quyết định nên đời sống đức tin của mọi người. 그리고 또 한 가지는 Và có thêm một cái nữa, 네 번째입니다. cái sự vâng phục thứ tư mà Chúa muốn ở chúng ta. 인간의 이성이나 자기 경험이 아닌 말씀 속에서 순종하는 것을 원하십니다. Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta cái sự vâng phục ở trong lời của Chúa, chứ không phải là cái lý tưởng hay là cái kinh nghiệm của bản thân hay của loài người ạ. 그러니까 아까도 말했지만 Và lúc nãy thì mục sư cũng đã nói rồi đấy ạ. 베드로에게 아침에 깊은 데로 가서 그물을 내려 고기를 잡으라 그랬잖아요. Chứ phải là Chúa thì đã nói với Phi-e-rơ rằng buổi sớm như vậy con hãy đi ra ngoài biển sâu kia, thả lưới xuống và đánh cá, đúng không ạ? 이성적으로 말이 안 되는 겁니다, 사실. Sự thật thì về cái lý tưởng, cái sự hiểu biết đó, thì đó là một cái điều vô lý ạ. 저도 이제 바다에 가서 낚시를 해본 적이 있어요. Vì mục sư cũng đã từng đi ra ngoài biển và thử câu cá rồi. 근데 낚시하는데 물때라는 게 있습니다. 물 시간이라는 게 있어요. Nhưng mà trong cái kỹ thuật câu cá thì thường là sẽ có cái thời điểm của 물이 들어올 때, 나갈 때가 있어요. sẽ có cái thời điểm mà nước đi ra đi vô ạ, đi ra đi vào. 그래서 물이 이렇게 들어올 때 고기도 같이 들어와요. Thế khi mà nước đi vào như vậy thì cá cũng sẽ đi theo vào ạ. 그때 고기를 잡지 못하면은 고기를 잘 못 Nên là 잡습니다. cái lúc mà nước nó đi vào như vậy, cá đi vào cùng như vậy, mà lúc đó mà không có bắt cá thì sẽ không thể bắt được nữa ạ. 그리고 이제 물이 나갔을 때 고기를 잡으면 고기가 다 도망가서 하나도 없거든요. Rồi khi mà nước đi ra như vậy thì lúc đấy mà mới đi bắt cá như thế thì cá nó sẽ chạy đi hết ạ. 근데 베드로가 봤을 때 지금 예수님이 깊은 데로 가서 그물을 내려서 고기를 잡으라고 하는데 Và bây giờ thì khi mà Phi-e-rơ nhìn vào thì Chúa đang nói mình là hãy đi ra ngoài biển sâu kia rồi thả lưới và bắt cá ở đó. 근데 베드로가 볼 때는 이거 다 도망갔는데 이게 말이 안 되는 Nhưng mà 얘기거든요. dưới cái nhìn của Phi-e-rơ thì thấy rằng bây giờ cái nước đã đi ra rồi và cá đã chạy hết rồi. Thì cái việc mà thả lưới đánh bắt cá ở đó, đó là một cái điều vô lý ạ. 그런데 왜 베드로가 순종하고 그렇게 그물을 내린 줄 아십니까? Nhưng mọi người có biết vì sao mà Phi-e-rơ vẫn cứ tin tưởng vào lời đó và vẫn vâng phục và đi ra đó để thả lưới không ạ? 그 전에 베드로가 말씀을 충분히 들은 거예요. Đó là bởi vì trước đó Phi-e-rơ đã được nghe lời của Chúa một cách đầy đủ rồi. 말씀을 충분히 듣지 않은 상태에서 베드로에게 했으면 절대 안 믿었을 겁니다. Nếu như mà Phi-e-rơ đang ở trong cái trạng thái mà đã chưa được nghe lời của Chúa một cách đầy đủ mà Chúa phán cái lời này với Phi-e-rơ như vậy thì có lẽ là Phi-e-rơ đã không vâng phục ạ. 그래서 여러분들이 말씀을 충분히 듣고 나면은 이대로 될 거다고 확신이 생기는 Thế 겁니다. là mọi người ở đây cũng như vậy. Nếu như mọi người nghe bài giảng, nghe lời của Chúa một cách đầy đủ như thế rồi thì khi mà cái mệnh lệnh giống như thế này ban xuống cho mọi người thì mọi người cũng sẽ nhận biết ra là đó là lời của Chúa và sẽ vâng phục để làm theo ạ. 자, 이스라엘 백성들이 광야에서 뱀에 물렸을 때 놋뱀을 쳐다본 적 살리라 그랬죠. Mọi người nhớ lại cái vụ mà dân Israel sống ở hoang mạc và khi mà bị rắn lược cắn như vậy thì chỉ cần nhìn lên cái con rắn đồng là sẽ được khỏi bệnh mà, đúng không ạ? 말이 되는 얘기입니까? 안 되는 얘기입니까? Mọi người thử nghĩ cái việc nhìn mà được chữa lành như vậy đó là một cái điều hợp lý hay là vô lý ạ? 근데 쳐다봤는데 살았잖아요. Nhưng mà thực sự là khi mà dân Israel nhìn cái con rắn đồng đó thì đã được lành đấy ạ, được chữa lành đấy ạ. 그래서 성경을 읽고 딱 한마디로 제가 결론을 내리라면 이겁니다. Thế là khi mà đọc sách Kinh Thánh và để đưa ra một cái kết luận duy nhất thôi thì mục sư xin đưa ra là một cái câu như thế này. 네 머리 믿지 말라. Đừng có tin vào đầu của con. Ni 머리는 믿지 말라. 내 머리 믿지 말라. Đừng có tin vào đầu của con ạ. 이거 기억하셔야 됩니다. Thế chúng ta phải ghi nhớ cái điều này nhá. 그 나만 장군에게 그 엘리사가 뭐라고 했어요? Và Elise thì đã nói gì với tướng quân Naaman bị bệnh phong hồn ạ? 요단강에 가서 7번 몸을 씻고 나오면 나을 것이다 그랬습니다. Anh hãy đi ra ngoài sông Giô-đanh kia tắm 7 lần rồi đi lên như vậy thì anh sẽ được lành, được chữa khỏi bệnh phong hồn. 상식적으로 이해되는 얘기 아니에요. Về mặt thường thức, về cái trí tuệ bình thường thì cái việc làm như vậy là hợp lý hay là vô lý ạ? 성경에 보면 이해 안 되는 걸로 도배돼 있어요. 꽉 차 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nhiều những cái câu chuyện mà mình không thể hiểu được. 그런데 말씀대로 되잖아요.
Nhưng mà chẳng phải là đã được xảy ra theo đúng như lời của Chúa đã phán hay sao ạ? 잠언 3장 Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 3, 5절을 보시겠습니다. Châm ngôn đoạn 3 câu 5 ạ. 5절, 6절을 제가 읽어드리겠습니다. Sách Châm ngôn đoạn 3 câu 5 câu 6 một số sẽ đọc. 너는 마음을 다하여 여호와를 의뢰하고 내 명철을 의지하지 말라. 너는 범사의 그를 인정하라. 그리하면 내 길을 지도하시리라. Hãy hết lòng tin cậy Đức Giê-hô-va, đừng nương cậy nơi sự thông sáng của con. Hãy nhận biết Ngài trong mọi đường lối của con, chính Ngài sẽ săn bằng các nẻo con đi. 그리고 와. 7절에 보시면 스스로 지혜롭게 여기지 말지어다. 여호와를 경외하며 악을 떠날지어다. Trong câu 3 trong câu 7 thì cũng đã nói là đừng khôn ngoan theo mắt mình, hãy kính sợ Đức Giê-hô-va và lìa khỏi điều ác ạ. 자기 이성이나 경험으로 하는 것이요 악이라고 돼 있어요, 사실은. Sự thật thì trong này đang nói rằng ạ, những cái người nào mà đi thực hiện theo cái sự trải nghiệm và cái lý tưởng của bản thân thì đó là cái ác đấy ạ. 자기 생각을 주장하는 게 악입니다. Cái việc mà cứ chủ trương giữ cái suy nghĩ của mình như vậy đó là cái ác đấy ạ. 스스로 지혜롭게 여기지 말지어다 그랬어요. Chẳng phải là trong này Chúa đã nói rằng đừng khôn ngoan theo mắt mình hay sao ạ? 그래서 주님이 원하시는 순종은 자기 이성이나 자기 경험이 아니고 말씀에 순종하는 겁니다. Thế cái việc vâng phục Chúa ở đây là vâng phục nha, và không phải là làm theo cái suy nghĩ và cái lý tưởng của bản thân đâu, mà đó là vâng phục theo lời của Chúa ạ. 우리가 잘 아시는 이사야서 55장 8절을 보시겠습니다. Cái câu như thế mà chúng ta biết rõ là trong sách Ê-sai đoạn 55 câu 8 ạ. 55장 8절. Đoạn 55 câu 8 ạ. 여호와의 말씀에 내 생각은 너희 생각과 다르며 내 길은 너희 길과 달라서 하늘이 땅보다 높음 같이 내 길은 너희 길보다 높으며 내 생각은 너희 생각보다 높으니라. Đức Giê-hô-va phán, ý tưởng ta không phải là ý tưởng các ngươi, đường lối các ngươi chẳng phải là đường lối ta, vì các tầng trời cao hơn đất bao nhiêu. 8절만 읽었죠. 8절까지. 네. 자, 여기도 한마디로 줄이면 뭡니까? 내 생각 믿지 말란 얘기예요. Và tóm gọn lại một cụm từ cho cái câu kinh thánh này là gì ạ? Đó là đừng có tin tưởng vào cái ý tưởng, lý tưởng của bản thân mình. 내 Vào cái 머리 suy nghĩ của 믿지 mình. 말라는 것이 핵심입니다. Nên cái trọng tâm ở đây là đừng có tin vào đầu của mình ạ. 그리고 이제 마지막으로 Và cái sự vâng phục cuối cùng ạ. 하나님이 원하시는 순종이 이것을 지속적으로 하는 겁니다. 지속적인 순종을 원해요. Cái sự vâng phục mà Chúa muốn ở chúng ta, cái thứ năm là cái gì ạ? Đó là cái sự vâng phục mà chúng ta vâng phục liên tục ạ. 자, Sự vâng phục liên tục đấy ạ. 우리가 여기도 군대가 있나요? Không biết ở Việt Nam thì có đi nhập ngũ không ạ? Có quân đội không ạ? 군대 가서 일주일 훈련하면은 훌륭한 군인 될까요? Có phải là đi vào nhập ngũ xong được huấn luyện một cách chăm chỉ trong vòng một tuần là được trở thành một người lính tài giỏi không ạ? 성경 한 번 쫙 읽으면 좋은 그리스도인 될까요? Có phải là đọc một lượt hết sách kinh thánh trong một lần như vậy là có thể trở thành một cơ đốc nhân tài giỏi xuất chúng không ạ? 과거에 열심히 했으니까 이제는 괜찮겠지. 이런 거 없습니다. Không có cái chuyện như thế này đâu ạ. Bởi vì ngày xưa mình đã từng chăm chỉ rồi nên bây giờ mình không sao, mình ổn. Không có chuyện như vậy đâu ạ. 순종은 죽을 때까지 해야 되는 겁니다, 이게. Sự vâng phục ở đây là cái việc mà mình cần phải làm cho đến tận lúc chết ạ. 자, 자녀가요. 처음에는 어렸을 때는 순종했는데 이제 청소년이 돼 가지고 부모에게 대들어요. 그러면 좋은 자녀입니까? Con cái lúc mà còn nhỏ thì vâng lời bố mẹ lắm đấy. Thế nhưng mà khi mà thanh thiếu niên rồi ạ thì không có vâng lời bố mẹ nữa. Vậy thì đó là những đứa con cái ngoan hay là không ngoan à? 그래서 사울도 처음에는 순종했다니까요. Ban đầu ạ, đấy nên Saul đấy, ban đầu cũng đã vâng phục đấy ạ. 그런데 Nhưng 부분적으로 이제 순종하기 시작했잖아요. mà chẳng phải là sau đó thì Saul đã bắt đầu chỉ vâng phục một phần hay sao ạ? Vâng phục một phần ạ. 그런데 다윗은 끝까지 이렇게 순종합니다. Nhưng mà David thì đã vâng phục đến cùng luôn ạ. 우리가 신앙생활하는데 어려움이 올 수가 있습니다. Trong lúc mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì sẽ có những cái thời điểm khó khăn tìm đến với chúng ta. 그 속에서도 순종하기를 원하셔요. Nhưng mà ngay cả trong cái hoàn cảnh khó khăn đó thì Đức Chúa Trời cũng mong muốn chúng ta cái sự vâng phục ạ. 그런데 감당할 것 이상은 안 준다고 분명히 얘기했어요. Nhưng mà rõ ràng Chúa đã nói với chúng ta rằng Chúa sẽ không ban cái sự thử thách nào quá sức của loài người đâu. 조그마한 어린아이에게
60kg 되는 쌀가마니를 짊어지라고 안 해요. Người ta không có dạy hay là cũng không có để cho một cái đứa trẻ con nhỏ đó vác cái bao gạo 60 cân đúng không ạ? 그래서 역경과 또 어려움 속에서도 끊임없이 순종하는 모습을 보고 싶어 하는 겁니다. Nên là Đức Chúa Trời thì mong muốn thấy được cái hình ảnh vâng phục của chúng ta là hình ảnh vâng phục liên tục dù ở trong cái hoàn cảnh nghịch cảnh và khó khăn ạ. 좋을 때만 순종하는 것이 아니라 진짜 어려울 때도 순종하기를 원하셔요. Thực sự là Chúa mong muốn chúng ta cái sự vâng phục ngay cả ở trong cái nghịch cảnh, cái khó khăn, chứ không phải là cái mong muốn thấy cái hình ảnh vâng phục của chúng ta chỉ những cái lúc mà có hoàn cảnh tốt đẹp đâu ạ. 히브리서 3장 14절 말씀을 찾아보시겠습니다. Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 3. 3장 14절. Sách Hebrew đoạn 3 câu 14 ạ. 우리가 시작할 때 확실한 것을 끝까지 견고히 잡으면 그리스도와 함께 참여하는 자가 되리라. Hebrew đoạn 3 câu 14 ạ. Vì nếu chúng ta cứ giữ vững lòng tin quyết ban đầu của mình cho đến cuối cùng thì chúng ta được dự phần với Đấng Christ ạ. 그래서 Thế nên ạ, 우리가 많은 것을 아는 것보다 더 중요한 것이 핵심을 알아서 그걸 실천하는 게 중요한 겁니다. so với cái việc mà chúng ta biết nhiều á, thì cái việc mà chúng ta biết đến cái điều trọng tâm quan trọng nhất ạ, rồi chúng ta thực hiện làm theo cái điều đó thì đó mới là cái điều quan trọng ạ. 그래서 진리의 말씀에 순종하면 영혼이 깨끗해진다고 분명히 얘기했어요. Thế là rõ ràng Chúa đã nói rồi đấy ạ. Nếu như mà vâng phục theo lời chân lý á, thì linh hồn sẽ được thanh sạch đúng không ạ? 오늘 본문 말씀 다시 한번 보고 마치려고 Chúng ta 합니다. mở lại sách cái câu kinh thánh gốc của ngày hôm nay là sách Phi-rơ nhất đoạn 1 câu 22 đó rồi kết thúc ạ. 베드로전서 1장 22절. Sách Phi-rơ nhất đoạn 1 câu 22. 너희가 진리를 순종함으로 너희 영혼을 깨끗하게 하여 거짓이 없이 형제를 사랑하기에 이르렀으니 마음으로 뜨겁게 피차 사랑하라. Nhờ vâng phục chân lý, anh em đã thanh tẩy linh hồn mình để có được tình huynh đệ chân thành, hãy hết lòng yêu thương nhau tha thiết. 그래서 순종하는 사람이 사랑하는 거예요, 사실은요. 사랑하는. 사랑? 순종하는 사람이 사랑하는 거예요. Nên là cái người nào mà vâng phục thì cái người đó là người yêu thương đấy ạ. 하나님을 사랑한다고 말하는데 순종하지 않는 사람이 사랑한다고 아닙니다. Cái người nào mà nói là con yêu thương Chúa mà lại không có vâng phục Chúa như vậy thì đó không phải là yêu thương Chúa đâu ạ. 그래서 순종하는 사람을 하나님이 꼭 쓰십니다. Thế cái người nào mà vâng phục thì Đức Chúa Trời chắc chắn sẽ sử dụng người đó ạ. 잘난 사람, 머리 좋은 사람, 능력 있는 사람을 쓰는 게 아니에요. Chứ không phải là Đức Chúa Trời sử dụng cái người mà tốt đẹp, cái người mà tài giỏi, cái người mà có cái đầu óc và thực lực tốt đâu ạ. 그래서 열심히 하는 사람을 쓰는 게 아닙니다. 열심히만 하는 사람을 쓰는 게 아니에요. Và cũng không phải là Đức Chúa Trời chỉ sử dụng những cái người mà có mỗi cái sự chăm chỉ đâu ạ. 말씀에 순종하면서 열심히 하는 사람을 쓰는 겁니다. Mà Đức Chúa Trời sẽ sử dụng cái người nào mà vừa chăm chỉ và vừa vâng phục ạ. 이 바리새인들과 서기관들, 종교가들 열심으로 말하면 따라갈 수가 없어요. Nếu như mà chỉ dựa trên cái sự chăm chỉ thôi á, thì chúng ta không thể nào mà đuổi theo được những cái người, những cái thầy thông giáo và những người Pha-ri-si đâu ạ. 그래서 이 잘못된 열심은 악입니다. 악. Thế nên cái sự chăm chỉ sai trái thì đó là cái điều ác đấy ạ. 자, 오늘 5가지 배웠는데 Ngày hôm nay chúng ta đã học 5 cái sự vâng phục rồi đúng không ạ? 다 잊어버려도 괜찮으니까 제목만 Mọi người quên hết những cái thứ khác đi thì cũng không có sao. Nhưng mà mọi người phải nhớ được cái đề mục của nó nha. 자, 첫 번째 시험 봅니다. 첫 번째 순종이 뭐예요? Một sư sẽ thi kiểm tra nha. Cái thứ nhất là gì ạ? 철저한 순종. Đó 두 chính là 번째 cái sự vâng phục 순종은 triệt để. Cái vâng phục thứ hai là gì ạ? Đúng 세 không? 번째 순종은 Thứ ba là gì ạ? Sự vâng phục 네 번째 순종은 và sự vâng phục thứ tư ạ? 말씀에 순종하는. Đó là vâng phục theo lời của Chúa ạ. 5번째 마지막 순종은 Và cái sự vâng phục cuối cùng thứ năm là gì? 지속적인 순종. Đúng rồi, là cái sự vâng phục liên tục ạ. 이거 5개 알으면 100점이에요. Nếu mà mọi người biết 5 cái này thì mọi người được 100 điểm, 10 điểm đấy ạ. 정말 하노이 교회가 Thực sự Hội Thánh Hà Nội ạ,
이 순종을 잘 배워서 튼튼한 교회가 되기를 바랍니다. Mục sư mong muốn Hội Thánh Hà Nội có thể học tập thật tốt và thực hiện được 5 cái sự vâng phục này. 제가 중요한 걸 하나 알려드릴게요. Mục sư sẽ cho mọi người biết một cái quan trọng nữa ạ. 여러분들에 의해서 앞으로 교회가 결정돼요. Là tương lai của Hội Thánh sẽ được quyết định dựa trên mọi người ở đây đấy ạ. 여러분들이 원망하고 불평하고 순종하지 않고 이렇게 전도를 하지 않습니까? 전도. 불평하고 또 뭐 순종하지 않고 전도를 하면 어떻게 되는 줄 아십니까? Mọi người có biết rằng khi mà mọi người bất mãn, bất bình rồi không vâng phục rồi đi truyền giảng như vậy thì sẽ xảy ra sự việc như nào mọi người biết không ạ? 구원받고 나서요 다 그렇게 해야 되는 줄 알아요. Thì mọi người phải biết một điều rằng sau khi mà những cái người mà được mọi người truyền giảng nhận được sự cứu rỗi rồi đó sẽ giống y hệt như mọi người. 그래서 그 교회는 나중에 보면 계속 다툼이 생깁니다. Nếu vậy thì cái hội thánh như thế vậy thì sau này sẽ liên tục xảy ra những cái sự tranh chấp, tranh cãi nhau. 그러니까 열심히 전도했는데 붙는 사람이 안 생겨요. Thế là mặc dù đã chăm chỉ truyền giảng đấy, thế nhưng mà không có cái người nào gắn vào trong sự thành công ạ. 아무리 전도해도 그 수가 매일 그 수입니다. Nên cho dù có cứ truyền giảng đến đâu đi nữa thì cái số thành viên cứ luôn luôn là như thế vậy. 그런데 여러분들이 Nhưng mà nếu như mọi người ở đây 말씀에 순종하면서 성경대로 이렇게 살면 새로 구원받은 사람들도 그렇게 그대로 살아요. nếu như mọi người ở đây vừa sống vừa vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời và vừa làm theo lời của Đức Chúa Trời như thế vậy thì những cái người mà được nhận được sự ối thông qua mọi người đây thì họ cũng sẽ sống giống như mọi người ạ. 그러면 사랑할 수밖에 없잖아요. Nếu vậy thì không thể nào mà không yêu thương nhau đúng không ạ? 그럼 하나님이 거기다 계속 갖다 붓니다. Nếu vậy thì Đức Chúa Trời sẽ liên tục dính những cái linh hồn vào cho chúng ta. 그래서 여러분들이 어떻게 하면 전도가 잘 되냐면 사랑하면 전도가 잘 돼요. Thế là nhìn một cái mặt nào đó thì cái việc mà mọi người truyền giảng được nhiều là như thế nào? Đó là bởi vì đó là lúc mà mọi người yêu thương nhau thì cái việc truyền giảng sẽ được truyền giảng nhiều. 원망하거나 불평하거나 또 뒤에서 사람들을 흔들거나 하는 교회는 잘 되지가 않습니다. Còn những cái hội thánh nào mà bất mãn, bất bình rồi nói xấu sau lưng người khác như thế vậy thì cái hội thánh đó tuyệt đối sẽ không có thể nào mà 절대 어떻게 돼요? 잘할 수가 없더라고요. cái hội thánh như thế vậy thì tuyệt đối sẽ không thể nào mà được trở nên tốt hơn đâu ạ. 그래서 선교사님 중심으로 해서 말씀 쫓아서 순종하지 않습니까? 그러면 하나님이 계속 전도해서 부흥하게 만들어줘요. Thế nên nếu như mọi người lấy nhà truyền giáo là mục sư làm trọng tâm như vậy rồi hiệp một lại cùng với nhau và truyền giảng như thế vậy thì cái việc truyền giảng sẽ được diễn ra và sẽ được tin lành hóa đấy. 그래서 우리 여기 오신 임원들이 이 교회를 결정하는 사람들입니다. Thế là những anh chị em trong ban phục vụ đang đến ở đây chính là những người quyết định nên hội thánh này đấy ạ. 그래서 저는 오늘 설교하고 내일 설교하고 저는 가요. Mục sư thì giảng bài trong hôm nay rồi bà giảng bài thêm ngày mai nữa rồi mục sư đi à? 실질적으로 여러분들을 인도해서 이렇게 그 말씀으로 인도해 가실 분은 선교사님입니다. Còn người mà dẫn dắt mọi người bằng lời của Chúa và dẫn dắt mọi người thực hiện đó chính là nhà truyền giáo ạ, là thầy sáng ạ. 그래서 이 말씀을 전해주는 대로 철저하게 순종하고 즉각적으로 순종하고 자발적으로 순종하고 말씀에 순종하고 지속적으로 순종하는 교회가 되기를 바랍니다. Thế nào mục sư mong muốn là hội thánh Hà Nội của chúng ta sẽ trở thành một cái hội thánh đi theo cái sự dẫn dắt của thầy sáng thông qua lời của Đức Chúa Trời được truyền rao thông qua thầy sáng như vậy thì chúng ta sẽ vâng phục một cách triệt để, vâng phục một cách trực giác, vâng phục một cách tự phát và vâng phục một cách liên tục ạ. 감사합니다. Dạ, cảm ơn ạ. 까머나는 저도 할 수 있겠네요. Cảm ơn thì mục sư cũng nói được ạ. 같이 기도드리겠습니다. Chúng cùng cầu nguyện ạ. 우리를 너무나 사랑하시는 우리 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ biết bao nhiêu lên Đức Chúa Trời là Cha của chúng con. 저희들에게 이렇게 말씀을 주시고 기쁨을 주신 주님 너무나 감사드립니다.
Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa biết bao nhiêu bởi vì Ngài là đấng đã ban cho chúng con có lời của Chúa và đã ban cho chúng con niềm vui như thế này. 오늘 하노이 교회 우리 봉사자 형제 자매님들 같이 모여서 잠깐 동안 말씀으로 교훈 받았습니다. Chúa ơi, ngày hôm nay thì các anh chị em phục vụ trong hội thánh Hà Nội của chúng con đã nhóm lại cùng với nhau một lúc và đã cùng nhau dành thời gian lắng nghe lời của Chúa và chia sẻ lời của Chúa. 주님이 하나님의 말씀에 순종해서 이 땅에 오셔서 우리 죄를 담당해 주심으로 우리가 구원받았습니다. Bởi sự vâng phục của Chúa từ trên trời hạ xuống dưới đất này để tha thứ hết mọi tội lỗi cho chúng con mà cứu chuộc chúng con. 이제 저희들 주님의 말씀에 순종해서 주님을 위해서 나머지 생을 살아갈 수 있도록 Mà 도와주시옵소서. chúng con đã được cứu nên chúng con mong muốn là Chúa giúp đỡ cho chúng con để trong phần đời còn lại này chúng con có thể sống xứng đáng với một người đã nhận được sự cứu chuộc và có thể sống xứng đáng như là con cái của Đức Trời để báo đáp ân điển của Chúa. 하노이 교회 선교사님을 중심으로 해서 복음이 활발하게 전해질 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. Vì xin Đức Chúa Trời hãy giúp đỡ để hội thánh Hà Nội sẽ lấy thầy sáng làm trọng tâm để có thể truyền giao tin lành một cách linh hoạt và mạnh mẽ hơn nữa. 우리를 사랑하시는 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng luôn yêu thương chúng con thành tâm cầu nguyện để dành Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.